Xin chào toàn thể chị em các bạn. Thường thì trong dịp Tết nhà nào cũng có những món mứt ngon để ăn và chiêu đãi khách. Tuy nhiên xu hướng bây giờ một số chị em chúng ta là sợ ngọt cho nên là cũng không muốn làm những cái món mứt ngọt, đúng không? Thì hôm nay mình chia sẻ chị em các bạn cách làm cái món mứt cóc vừa ngon mà nó là ít ngọt. Mứt cóc thì nó chỉ chua chua ngọt ngọt thôi chị em các bạn, ăn rất là ngon, rất là dẻo luôn. Thì cách làm cũng rất là đơn giản, chúng ta chỉ cần bớt một chút thời gian là có thể làm được món mứt cóc ngon để cho gia đình thưởng thức trong dịp Tết này rồi đấy chị em các bạn nhé. Thì bây giờ mình mời chị em các bạn cùng mình vào làm cái món mứt cóc ngày hôm nay nhé. Thì để làm được cái món mứt cóc thì chị em các bạn nên chọn cho mình là cái cóc Thái nhé. Cóc Thái thì nó có cái độ giòn và nó thơm hơn. Thì hôm nay mình sử dụng ở đây là 3 kg cóc Thái chị em các bạn này. Mình sẽ gọt bỏ cái phần vỏ này đi chị em các bạn nhé. Cóc thì chị em các bạn chọn mua cái quả cóc cũng đừng có già quá nhé. Già quá khi mình làm mứt mình ăn vào trong miệng có cái xơ rất là nhiều, mà non quá thì chưa có cái độ thơm cho nên là cũng không được ngon lắm. Chúng ta nên chọn mua cái quả cóc mình cắn ra cái hạt mà nó còn mềm mà còn ăn được là được chị em các bạn ạ. Cóc sau khi mình đã gọt sạch vỏ thế này rồi, bây giờ chị em các bạn chuẩn bị cho mình một cái thau nước tầm khoảng 2-3 lít nước gì đấy. Mình cho vào đây là 3 muỗng muối hạt nhé. Thì cứ một kg cóc thì chị em các bạn sử dụng một thìa canh muối, và mình sử dụng muối hạt nha chị em các bạn. 3 kg cóc thì mình sử dụng 3 thìa canh muối. Mình dùng cái dao mình cắt theo cái đường dọc của cóc thế này chị em các bạn này. Đấy, mình cắt đều đều như vậy. Để khi mình cho mình ngâm nước muối đó thì cái quả cóc nó tiết bớt cái chất chua và chất chát ra. Với lại khi mình ướp đường đó, đường nó nhanh thấm vào hơn nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ngâm cái phần cóc này tầm khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng trong cái nước muối này chị em các bạn nhé. Mình ngâm thế này để cho cái cóc nó ra bớt cái chát với lại cái chua đi để khi mình làm nó sẽ ngon hơn. Với lại ngâm nước muối thì cái quả cóc khi mình xên lên nó dẻo hơn nha chị em các bạn. Rồi cái cóc mình cũng đã ngâm nước muối được 2 giờ đồng hồ rồi đó chị em các bạn này. Đấy. Thì bây giờ cái quả cóc nó cũng hơi mềm mềm ra bởi vì nó ngâm nước muối vào đó. Nó mềm mềm ra rồi này, thấy không? Bây giờ mình sẽ đem cái cóc này đi rửa sạch lại cho nó sạch cái nước muối đi chị em các bạn nhé. Rồi mình để cho nó ráo rồi mình sẽ ướp đường nhé. Mình rửa 2-3 nước cho nó sạch cái chất mặn đi là được đó chị em các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đem cái cóc này đi ướp đường chị em các bạn nhé. Thì một ký cóc thì chị em các bạn sử dụng cho mình từ 400 đến 500 gram đường nhá. Đường thì chị em các bạn sử dụng đường trắng hoặc là đường vàng đều được nhé. Mình muốn sử dụng đường nào cũng được. Ở đây mình có 3 ký cóc thì mình sử dụng 1,5 ký đường. Mình trộn một lát để cho cái đường nó tan ra nha chị em các bạn. Chị em các bạn để cái chỗ cóc này cho mình từ 6 đến 8 tiếng nhé, để cho cái đường nó tan ra, nó ngấm vào trong phần cóc đó, thì khi mình xên mứt nó sẽ ngon hơn. Và khoảng 2 tiếng thì chị em các bạn đảo cho mình một lần để cho cái nước đường ở dưới đó nó ngấm đều tất cả các cái quả cóc cái lúc trên này thì nó sẽ ít đường hơn chị em các bạn này. Rồi cái cóc mình cũng đã ngâm nước đường được 8 giờ rồi đây chị em các bạn này. Đấy, bây giờ nó đã teo lại đấy ha, nước nó rửa ra rất là nhiều luôn chị em các bạn này. Bây giờ mình sẽ đem cái cóc này đi xên chị em các bạn nhé. Thì cũng như xên các cái loại mứt khác thì mới đầu này thì chị em các bạn cứ mở cái lửa lớn đó để cho nó sôi, cho nó bay bớt cái hơi nước đi. Nếu mà có bọt thì chị em các bạn vớt cái bọt này đi nhé.
Rồi bây giờ cái nước đường nó cũng bắt đầu sệt lại rồi đây chị em các bạn này. Chúng ta giảm lửa dần nhé, để mình xên cho nó khỏi bị cháy. Mình để lửa lớn thì mình xên đường nó dễ bị cháy lắm chị em các bạn. Mứt này chúng ta sẽ xên đến một cái độ gọi là lên màu đỏ đẹp, rồi cái nước đường nó hơi kẹo kẹo lại là được thôi chị em các bạn ạ. Rồi mình phải đem mứt ra để đi phơi nhé, thì mình ăn nó dẻo nó mới ngon được. Thì mình không thể xên giống như kiểu như mứt dừa hoặc là những cái loại mứt mà mình xên để cho đường nó kết tinh lại được nhé. Thì cách làm của mỗi loại mứt nó sẽ khác nhau, cho nên chị em các bạn có thể xem video để chúng ta làm cho nó đúng theo cái cách làm nha chị em các bạn. Thì Tết thì nhà nào cũng có mứt, nhưng mà rất nhiều chị em các bạn là sợ ngọt đó, ăn mứt sợ mập nó ngọt, nhưng mà thực ra cái mứt cóc này nó không phải là ngọt mà nó chỉ chua chua ngọt ngọt thôi, ăn rất là ngon luôn. Nhà mình thì năm nào cũng làm mứt cóc này để ăn đấy. Đấy, mứt mình xên cho nên lên màu nó đỏ như vậy là được rồi nha chị em các bạn nhé. Cái nước đường nó cũng đã sánh lại như vậy là được rồi. Đấy, mình cũng đừng có xên nó kỹ quá nhé, kỹ quá thì cái mứt nó chuyển sang cái màu hơi sậm, nó không được đẹp. Bây giờ mình sẽ tắt bếp, rồi mình sẽ đem mứt nhúng qua nước sôi một lần chị em các bạn nhé. Mình nhúng như vậy mình phơi quả mứt của chúng ta phơi ra nó nhanh khô hơn, với lại khi mình ăn mình cầm ở tay nó không có dính cái đường đó, mà quả mứt nó bảo quản được lâu hơn nhé. Mình chỉ nhúng qua cái là được thôi chị em các bạn, đừng có nhúng kỹ quá là nó hết cái chất ngọt đi nhé. Rồi bây giờ mình sẽ cho ra một cái mẹt để mình phơi. Rồi bây giờ mình sẽ đem cái mứt này mình ra phơi nắng chị em các bạn nhé. Nếu mà nắng to thì mình chỉ cần phơi 1 ngày là được, nắng kém thì chị em các bạn phơi cho mình 2 ngày nhé. Cái nước đường này chị em các bạn đừng có bỏ đi này, để mình pha mình làm nước uống rất là ngon luôn. Cái nước này bây giờ nó chua chua ngọt ngọt, uống rất là ngon luôn chị em các bạn ạ, giống như kiểu mà nước me vậy đó, nước cóc nó cũng chua thanh rất là ngon luôn. Đấy, mứt sau khi mình cũng đã phơi nắng được hơn nửa ngày đó đây chị em các bạn. Đấy, mứt bây giờ nó cũng đã dẻo lại và nó cũng bắt đầu khô ra rồi, màu rất là đẹp luôn này. Thì mứt này chúng ta phơi 1-2 nắng là chúng ta có thể đem vào là thưởng thức được các chị em các bạn. Thì hôm nay mình phơi được 1 nắng rồi. Bây giờ mình để đây thì ngày mai mình phơi thêm một xíu nữa để cho nó khô hơn một xíu chị em các bạn. Khô hơn thì mình bảo quản mứt được lâu hơn nhé. Rồi đây là cây mứt cóc mà sau khi mình đã phơi được 2 nắng rồi đây chị em các bạn này. Đây chị em các bạn nhìn thấy à, bữa nay nó rất là khô rồi đúng không? Khô rất là dẻo luôn. Mình cầm nó không có bị dính tay. Đấy, bây giờ thì mình sẽ ăn thử để cảm nhận xem cái món mứt cóc mình làm hôm nay có ngon không chị em các bạn nhé. Mứt rất là dẻo chị em các bạn ạ. Ăn nó có cái độ ngọt thanh, nó không có ngọt quá mà nó cũng không có bị chua nhé. Thì ăn rất là ngon luôn. Thì Tết này nhà mình làm cái món mứt này vừa an toàn mà lại rất là ngon miệng nha chị em các bạn. Thì cách làm thì cũng rất là đơn giản, chị em các bạn chỉ mất một chút thời gian chúng ta làm thì ra được cái món mứt ngon như thế này, không sử dụng chất bảo quản, không có dùng phẩm màu, nhưng mà món mứt rất là ngon miệng. Cóc thì chị em các bạn đừng có chọn cái cóc nó nhỏ quá thì khi mình làm ra nó teo ra nó cũng không được đẹp, mà to quá thì hạt nó nhiều đó thì nó dễ bị sơ nhá. Mình chọn cái cóc nó vừa vừa quả, nó cũng đừng có non quá mà đừng có già quá, già thì hạt nó cứng lại nó sơ ăn không ngon. Thì mình cũng cảm ơn chị em các bạn đã dành thời gian xem video của mình nhé. Chị em các bạn thấy video hay thì hãy cho mình một lượt like, một lượt chia sẻ và một lượt đăng ký ủng hộ mình nhé. Và xin chào và hẹn gặp lại chị em các bạn trong những video tiếp theo nhé.